nó giòn, nó xốp như cớm luôn vậy nè. Xin chào anh chị và các bạn. Hôm nay em chia sẻ đến anh chị và các bạn một cách làm mới về món heo quay chảo. Làm rất là nhanh mà da heo khi chiên lên nổ giòn xốp, ngon và đẹp mắt lắm luôn. Và đặc biệt là chiên kiểu mới này thì không có bị văng dầu anh chị nha. Thì bí quyết này hay lắm thì em mời anh chị và các bạn cùng vào bếp để xem cách làm nha. Anh chị đang xem video này là video ngắn, mà video ngắn thì YouTube không có cho đăng dài, nên em mời anh chị bấm vào tiêu đề bên dưới có cái dấu hình tam giác để mình về video dài mình xem chi tiết công thức cũng như là cách làm cụ thể anh chị nha.